Xin chào các bạn, mình là Nhân đây. Cửa hàng của mình là laptop trong Nhân. Mong các bạn luôn ủng hộ và yêu thích cái kênh của mình. Và các bạn nếu yêu thích kênh của mình thì các bạn cho mình xin một like và một kênh đăng ký kênh mình để mình có động lực làm thêm nhiều clip để giới thiệu với các bạn. Bây giờ cũng là 12 giờ đêm rồi. Này mình cái mới bây giờ cũng là 12 giờ đêm rồi. Nên mình nói chuyện cũng hơi nhỏ nhẹ, không nói lớn được. Nên các bạn thông cảm về phần âm thanh. Và đây mình mới nhận một cái laptop Dell của một em kỹ thuật là đã gửi qua bên hãng rồi. Hãng kiểm tra sửa chữa nguồn bị gì không biết, nhưng mà báo em đó kêu em đó thay men, em đó không đồng ý, em đó mới đem qua cho mình, mà trong khi đó em đó cũng là kỹ thuật. Rồi xin giới thiệu với các bạn, đây là Dell Inspiron 14 5442. Rồi mình sẵn sửa chữa cái máy này, mình sẽ hướng dẫn với các bạn cách tháo lắp cái laptop Dell Inspiron 14 5442 này. Rồi chúng ta bắt đầu. Đối với dòng này thì chúng ta cũng lật cái sang máy lên. Ở đây nó có hai con ốc, mình dặn ra trước. Đây cái khe, mình nãy tử khe lên, mình lấy cái nắp nó lên. Ok. Đối với dòng pin trong mình đã nói nhiều rồi, cứ tháo cục pin ra trước, đừng để cho cái nguồn nó chạm. Đây mình tháo hai con ốc của pin đây, rồi mình nắm cái chân đây mình kéo lên. Ok, vậy lấy ra cục pin. Rồi bước kế tiếp mình tháo cái ổ cứng. Đây có 4 con ốc. Các bạn tháo ốc mà các bạn nhớ nha, chỗ nào ốc ngắn ốc dài mà mình nên nhớ, nếu mình không nhớ thì mình coi nó chú ý. Những vị trí ốc đây là để là 2.5 nhân 5 là 2.5 phân nhân 5 dài 5 phân là cỡ này. Rồi, mình nhận ban ốc ổ cứng rồi, mình nhấn nhẹ ổ cứng lên. Đây có con cáp, mình gỡ cáp ra, mình lấy ổ SSD ra. Rồi tiếp tục tất cả các mặt ốc dưới đây mình tháo ra hết. Ở đây bị thiếu một con nè. Ốc này bị tuôn văng nè. Rồi mình gỡ ốc này luôn. Bước tiếp theo mình gỡ cái cáp này, nhóm cái ngàm lên, mình lấy con cáp ra. Ok, đây là cho quạt, nó có hai ốc, mình tháo hai ốc quạt ra. Rồi mình lấy cái quạt lên trước, mình gỡ cái dắt cái quạt nó ra luôn. Ok, đây cáp màn hình mình sẵn tiện mình mở ra luôn. Xong các bạn, đây là anten wifi sẵn mình mở ra sẵn luôn. Ok, giờ mình kiểm tra cái mặt này còn ốc không. Rồi sau khi mình tiến hành đã tháo hết ốc, con ốc này do nó bể chân đế dưới các bạn, nó dính dưới. Rồi sau khi mặt dưới mình tháo hết ốc rồi, mình tiến hành mình lật lên mặt trên này, mình tiến hành mình tháo bàn phím. Ở đây có các kèm 1 2 3 4 5, mình dùng cái thanh lưỡi mỏng này mình chọc vô cái khe của nó, chọc nhẹ lên thôi, tránh để chạy máy để xấu. Rồi mình cứ nắm các bàn phím lên. Ok, mình tiến hành gỡ các bàn phím. Giờ đã lấy bàn phím. Cái dòng này các bạn tay phím rất là đơn giản, chỉ cần gỡ các ngàm ở đây ra là chúng ta lấy bàn phím lên là chúng ta gắn lại cáp là xong, hai rất là đơn giản. Rồi sẵn đây mình tháo cái cáp chuột luôn, cáp phụ bên hông luôn. Rồi đây sẽ có những con ốc 2.5 nhân 5.
Ok, giờ mình lật đây. Đây là chỗ tiếp điểm giữa hai cái mặt của máy, mặt C và mặt D. Mình dùng ngón tay mình chọc nhẹ vô cho nó tạo cái độ hở. Mình dùng cái thanh lẫy này mình nạy lên. Con ốc cái chỗ nãy nó văng ra nè. Rồi cái này nó bị dướng nha các bạn, dướng cáp màn hình nè, mình phải gỡ cáp màn hình ra luôn. Ok, rồi vậy mình đã lấy được mặt D của máy ra. Ở đây là main board. Các bạn muốn vệ sinh vô keo thì các bạn chỉ cần đến cái bước này là được rồi. Cái bước này là chúng ta đã lấy cái cọ vệ sinh rồi được rồi. Và gỡ cái tản nhiệt này ra để câu vô keo tản nhiệt lại, rồi chúng ta gáp lại chứ không cần mà gỡ nguyên cái men ra. Rồi sẵn đây mình tháo cái men ra để sửa chữa, mình tiếp tục tháo nguyên cái men ra luôn. Đây là cáp lo, mình gỡ ra luôn. Đây, cáp vô cứng khỏi cũng được. Rồi ok, đầu tiến hành tháo ốc men. Đây vị trí có mũi tên đây, một con, đây con nữa, hai con. Rồi thấy hết ốc rồi mình nhấn nhẹ men lên. Ok, giờ mình đã lấy được cái men ra, mình rút cái dây cáp nguồn ra. Ok, giờ mình đã lấy một cái men ra ngoài hoàn toàn. Rồi bây giờ tiếp tục mình tháo cái này để mình lấy cái cáp nguồn để mình sẽ tiến hành sửa chữa. Ok, rồi mình sẽ xin tạm dừng tại đây để em tiến hành kiểm tra sửa chữa cái men này. Sau khi mình kiểm tra sửa chữa xong rồi mình sẽ gáp lại và mình quay tiếp tục. Cảm ơn các bạn. Rồi qua thời gian nãy giờ mình đã tìm ra được cái nguyên nhân cái men này và mình đã sửa thành công. Đây mình thử cho các bạn coi. Ok, men đã kích lên hình. Rồi bắt đầu tiến hành mình gáp máy lại. Rồi, trước tiên mình lấy mặt C của máy, mình cho mainboard vào đúng vị trí, ưu tiên các cổng audio, USB và HDMI vô trước. Rồi, sau khi men đã vào đúng vị trí, mình tiến hành bắt ốc lại. Rồi tiến hành gắn cái dắt lô vào. Ok, tiến hành mình lấy cái mặt màn hình để xuống, rồi chúng ta cho cái mặt C của máy vào đúng vị trí vô cái ngàm. Đây có hai cái ngàm các bạn, mình cho vô hai cái đúng cái chiều này. Xong ok, mình để xuống. Xong cái ngàm này mình đè xuống cho ngay đúng chân ốc. Ok, một bên và bên đây. Rồi đúng chân ốc, rồi bắt đầu mình tiến hành
mình bắt ốc lại theo cái dấu mũi tên nó ghi các bạn, cái dấu mũi tên làm dấu đó là mình dặn ốc. Còn con này lại hồi mình gắn cái mặt đê vào mới gắn. Rồi bên đây luôn. Ok, ở đây nó có một con nha các bạn, nhưng do nó gãy chân ốc rồi, nhưng mà chỗ này nó còn con đây thì không ảnh hưởng. Đáng lẽ ra này là mình phải hàn, nhưng mà giờ mình đang hướng dẫn với các bạn lắp rồi, mình sẽ hàn sau. Rồi mình tiến hành. Sẵn mình đây mình gắn cái dây cáp wifi vô luôn, dây anten wifi. Rồi bước kế tiếp mình cho cái mặt D này vào, mình lọn dây cáp wifi leo vô, mình lọn cái dây cáp bo USB này vô. Ok, rồi cho đúng vị trí thì mình bóp nhàm lại. Rồi bước kế tiếp mình gắn cái quạt vào cho đúng vị trí, gắn cái dắt của quạt vào. Ok, rồi tiến hành mình bắt ốc. Rồi tiếp theo mình lọn cái dây cáp tín hiệu của màn hình vào. Rồi mình tiến hành gắn cáp. Cáp này các bạn kỹ nha, nhẹ nhẹ nha, không thôi là dễ bị đứt hư cái đầu á. Rồi mình canh cho ngay, rồi mình đè hai bên vô cùng một lúc. Ok, chắc chắn là phải sát nha các bạn. Rồi tiến hành mình gắn cái cáp USB phụ này vào. Rồi đúng vị trí mình đè ngàm lại. Ok, rồi mình tiến hành bắt ốc còn lại. Rồi, đây nó có mấy cái ngàm, 4 cái ngàm nó chưa vô nè, mình lại nhẹ cho nó vô. Ok, 4 cái ngàm. Tiến hành mình bắt ốc đây. Rồi mình dán ổ SSD của khách vào. Ok, cho vào đúng vị trí. Rồi cũng giống như bước ban đầu, mình tháo cái nào trước thì bây giờ mình gáp lại thì đi ngược lại, những cái nào mà gỡ ra sau thì mình sẽ tiến hành gắn lại trước. Tới đây mình ngưng không gắn cục pin, lý do là cổng cáp trên đây mình cáp chuột trên đây mình chưa gắn, rồi có pin vô nó sẽ chạm chập. Mình gắn hoàn thiện hết rồi mình mới lắp pin là cuối cùng. Các bạn không lưu ý lắp pin vô gắn cáp này hoặc là cái men chúng ta chết luôn. Rồi ok, mình tiến hành
dặn ốc trên đây. Rồi mình dán bàn phím vào, cho các bàn phím vào đúng vị trí. Ok, đèn ngàm lại, chúng ta cho các cái ngàm này vô trước. Ok, rồi dùng tay ấn xuống cho nó vô ngàm lại cho. Ok, rồi bây giờ mới bắt đầu mình gắn cục pin vào. Ok, tiến hành mình set ốc lại. Và mình dẫn hai con ốc vào đây. Rồi, bước cuối cùng là lắp cái mặt dưới vào. Mình cho các khe đi vô, các ngàm đi vô trước nha các bạn. Ok, các ngàm này chúng ta dùng tay ấn xuống. Rồi, chỉ còn hai con ốc cuối cùng thôi. Rồi, mình tiến hành thử máy. Ok, máy đã lên nguồn tốt nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn yêu thích mình, xin hãy cho mình xin một like và đăng ký kênh ủng hộ mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Xin chào.